Xin kính chào quý vị, đây là bản tin nhận định thị trường của Vasep. Trong năm 2025, xuất khẩu gẹ của Việt Nam đạt gần 86 triệu đô la, tăng gần 6% so với năm 2024. Tuy nhiên, tăng trưởng vẫn ở mức khiêm tốn do cấu trúc thị trường lệch mạnh về phía Mỹ, trong khi một số thị trường châu Á sụt giảm đáng kể. Mỹ chiếm hơn 81% tổng kim ngạch xuất khẩu gẹ của Việt Nam trong năm 2025, tăng 10% so với năm trước. Đây cũng là thị trường nhập khẩu gẹ lớn nhất thế giới với giá trị khoảng 1,1 tỷ đô la, đặc biệt mạnh ở nhóm gẹ đông lạnh và gẹ xanh. Nguồn cung chủ yếu đến từ châu Á, trong đó có Việt Nam. Tuy nhiên, xuất khẩu sang Mỹ đang đối mặt với rủi ro từ các quy định liên quan đến đạo luật bảo vệ động vật biển có vú MMPA. Tháng 8 năm 2025, NOAA công bố kết quả so sánh tương đương có thể dẫn tới hạn chế nhập khẩu nếu nghề cá, ngư cụ không đáp ứng yêu cầu bảo vệ động vật có vú biển. Dù lệnh cấm nhập khẩu gẹ từ Việt Nam hiện đã được tạm hoãn để NOAA và NMFS xem xét lại, nhưng kết quả cuối cùng phụ thuộc vào chất lượng hồ sơ của Việt Nam cung cấp. Đây là biến số lớn cho năm 2026. Nếu như Mỹ là trụ cột về quy mô thì EU là điểm sáng về tốc độ tăng trưởng. Năm 2025, xuất khẩu gẹ sang EU đạt hơn 3 triệu đô la, tăng 102%. Trong đó, Pháp là thị trường lớn nhất trong khối và đứng thứ hai sau Mỹ. Khối CPTPP cũng tăng gần 29%, mở ra dư địa cho sản phẩm chế biến sâu và tận dụng ưu đãi thuế quan. Ngược lại, xuất khẩu sang Trung Quốc và Hồng Kông giảm 48%, còn gần 3 triệu đô la. Một số thị trường khác như Nhật Bản, Canada cũng biến động. Nhu cầu cua gẹ toàn cầu tiếp tục tăng trong năm 2025 nhờ xu hướng tiêu dùng thủy sản giá trị cao. Tuy nhiên, do phụ thuộc vào khai thác, nguồn cung biến động mạnh, dễ tạo ra các chu kỳ giá và tiến độ giao hàng khó dự báo. Bước sang năm 2026, rủi ro lớn nhất vẫn chủ yếu từ MMPA và sự phụ thuộc quá lớn vào thị trường Mỹ. Nếu quy định bị thắt chặt hoặc thủ tục phát sinh gián đoạn, doanh nghiệp sẽ phải xoay trục nhanh sang EU, CPTPP và các thị trường khác. Dù vậy, xu hướng nhu cầu tiêu thụ gẹ trên thị trường thế giới được dự báo sẽ tiếp tục duy trì trong năm tới. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo của Vasep.